Hello, have you seen Sin? Hôm nay là một ngày chủ nhật thì cũng khá là rảnh rỗi nên mình quyết định sẽ trốn Sài Gòn một ngày để đi lên rừng. Một nơi tên là Mandagui, chỗ này mình mới được bạn giới thiệu thôi. Nên hôm nay mình sẽ quyết định ra để khám phá xem để có những gì nhá. Zip line. Sao đấy đã dừng rồi? Chắc nặng quá. Đã chơi xong trò zip line cũng khá là ok. Meow. Động giải trí ở rừng thì bây giờ mình đã đến Đồng Nai. Bây giờ sẽ vào cái chợ là ăn thịt. Ăn chung một đĩa để tí ra ăn thêm được món khác. Ăn thêm nhiều món.
Ăn thôi bạn ơi. Đã ăn xong món đầu tiên và món tiếp theo sẽ là mì Quảng. Bún riêu trông vẻ đông hơn. Đổi mục tiêu bún